Chào mọi người khỏe không? Hôm nay là cuối tuần, trời khá là lạnh, nhưng mà được cái thì trời rất là đẹp, nắng vàng ươm mà, nên tâm trạng của Nghĩa cũng tươi tắn và Nghĩa quyết định là hôm nay sẽ đi chợ, mua đồ ăn và nấu đồ ăn cho cả nhà. Trong nhà của Nghĩa có mấy em sinh viên ở trọ đó, cho nên hôm nay thì Nghĩa nghĩ là cả nhà sẽ ăn cơm chung với nhau sẽ rất là vui. Nghĩa quyết định nấu mấy món có khẩu vị miền Tây, nhưng mà theo cái cách riêng của Nghĩa, có chút biến tấu, có chút mạo hiểm cho cuộc đời nó thêm sắc màu tào lao. Nghĩa sẽ nấu món tôm rim cay, chiên cơm, rồi nấu khoai và bí đỏ hầm dừa, và sau đó sẽ làm món tép xong chiên giòn với khoai lang. Mọi người vào bếp cùng chế biến nguyên liệu và nấu ăn với Nghĩa nha. Để làm cái món tôm rim cay đó thì Nghĩa ướp tôm với hành tây nè, muối, đường, bột gà và dĩ nhiên là bột ớt và thêm ớt tươi nữa để tạo cái vị cay cho món ăn. Thường thì Nghĩa sẽ mua cái loại mà tôm người ta luộc sẵn người ta đông lạnh á, chứ Nghĩa không có mua cái loại tôm tươi, bởi vì Nghĩa cảm thấy là cái loại mà tôm luộc xong rồi đông lạnh thì nó ăn nó bị ít tanh hơn. Có thể là do Nghĩa chưa có biết cái cách chế biến á. Nếu mọi người biết cách nào mà làm cho cái loại tôm tươi mà ăn nó ít tanh thì mọi người chỉ cho Nghĩa biết nha. Cảm ơn mọi người nhiều. Hôm nay thì con Luna nó không có ngồi ngoài sân réo Nghĩa nữa, bởi vì nó đã theo Nghĩa vô nhà từ lúc mà Nghĩa đi chợ về rồi á. Lấy vô không? Lấy vô không? Hay là ra ngoài sân? Na vô không? Hả? Ơi, thôi kệ bà Na đi, tôi phải lo công việc nấu ăn của tôi, còn bà muốn đi đâu kệ bà. Bây giờ thì mọi người cùng xem Nghĩa rim tôm nha.
Giờ thì Nghĩa sẽ chuyển qua làm món canh bí rợ và khoai lang hầm dừa. Nguyên liệu thì gồm có là bí rợ nè và khoai lang. Dừa tươi thì ở đây không có, cho nên Nghĩa phải sử dụng cái nước cốt dừa đóng hộp. Quê của Nghĩa thì dừa nhiều lắm, cho nên mỗi lần mà muốn làm cái gì mà có dừa á, thì cứ chạy ra sau nhà, hái mấy trái xuống, lột vỏ, đập ra, rồi nạo lấy cơm dừa để vắt nước cốt. Hơi cực nhưng mà vui. Vì khoai lang nó lâu chín cho nên Nghĩa sẽ nấu khoai lang trước với một ít nước cốt dừa. Không biết là nấu lâu thì nó có bị hôi dầu không nữa. Nhưng mà khoai lang hầm dừa thì phải hầm cho lâu nó mới mềm ra nha. Rồi sau đó mới bỏ bí rợ vô. Rồi chờ bí rợ chín thì nhắc xuống liền. Món này quê của Nghĩa thì người ta cho đường khá là nhiều nên ăn có vị ngọt như chè vậy đó. Có nơi thì người ta còn thêm bột bán nữa, rồi chuối xiêm vô nữa. Mà hình như là cái món này gọi là món kiểm thì phải, chứ không còn là món canh bí rợ và khoai lang hầm dừa nữa. Bây giờ thì mời mọi người xem tiếp coi Nghĩa nấu món canh hầm dừa là như thế nào nha. Thôi xong, khoai nó lâu chín quá trời quá đất à. Ngồi đợi cái món này mà nó chín xong mới làm cái món khác thì chắc tới tối mới có cơm ăn đó. Nên thôi, Nghĩa tranh thủ thời gian chuẩn bị nguyên liệu cho món cơm chiên. Món này thì dễ làm mà. Đầu tiên thì Nghĩa sẽ sắc hạt lựu mấy củ cải đỏ nè. Ây da, củ cải đỏ của Nghĩa hơi bự nha. Nhưng mà không sao, cuối cùng rồi thì nó cũng vô bao tử hết mà. Kế đến thì Nghĩa cũng sắc hạt lựu một ít chả lụa. À không, chả gân mới đúng chứ. Cái món này thì thường thường người ta dùng lạp xưởng, nhưng mà Nghĩa thì không có thích lạp xưởng. Mà hôm nay thì cũng không có ý định ăn lạp xưởng nữa, cho nên thôi bỏ qua, đợi dịp khác vậy. Công đoạn kế tiếp đó chính là đập vài cái trứng vào trong tô, xong rồi tách lấy lòng đỏ, lòng trắng ra, lấy lòng đỏ trộn vô cơm. Mọi người biết để làm gì không? Cơm thì thường nó hay dính cục lại với nhau á, mà nếu mà mình trộn nó với lòng đỏ trứng á, thì khi chiên thì cái hạt cơm nó sẽ rời ra và nó có màu vàng đẹp mắt. Nhưng mà công đoạn này trộn cơm với trứng á, nó hơi bị mệt nha mọi người. Nếu được á thì cứ lấy tay trộn cho nó lẹ, chứ còn cứ lấy đũa mà chọt kiểu như Nghĩa vậy á, là nửa tiếng nó mới xong á, mà cơm nó cũng nát bét ra trơn à. Cuối cùng rồi thì cũng xong, nhìn cũng được ha. Khoai lang bây giờ nó đã chín mềm rồi, cho nên Nghĩa sẽ bỏ bí rợ vô, rồi chờ cho nước sôi trở lại á, cho nó bí nó chín. Nghĩa sẽ nêm nếm thêm muối nè, đường cho nó vừa ăn, rồi Nghĩa sẽ vớt bọt, rồi sau đó sẽ đổ cái phần nước cốt dừa mà nãy còn chừa lại đó, quậy lên rồi chờ cho nó sôi xong là bắt xuống ngay. Nếu chúng ta để nó sôi quá lâu á thì bí nó sẽ vỡ ra, bớt ngon. Nhiều khi nấu lâu quá thì nồi canh nó lại khét mùi dầu dừa nó cũng không chừng. Nhưng mà Nghĩa hứa rồi, nồi canh của Nghĩa thì không có bị khét mùi dầu dừa nha mọi người. Tại vì lúc mà Nghĩa hầm cái khoai lang á thì Nghĩa để lửa nhỏ lắm. Kế tiếp thì Nghĩa sẽ đem trần củ cải đỏ và hạt đậu Hà Lan qua nước sôi cho nó chín. Xong rồi xối lại bằng nước lạnh rồi để ráo. Vậy là mọi thứ đã sẵn sàng để chiên cơm rồi. Bây giờ thì chúng ta đi chiên cơm thôi.
Bây giờ thì tôi chuyển qua làm món tôm chiên giòn với khoai lang. Đầu tiên là phải xắt khoai ra thành sợi nè, không cần phải xắt quá mỏng đâu mọi người, chỉ cần đảm bảo là nó có thể chín sau khi chiên khoảng 3 đến 5 phút là ổn. Nghĩa thì hay tự hào về những gì mà Nghĩa tự tạo ra đó, cho nên là Nghĩa lấy củ khoai lang tím mà Nghĩa trồng nè, rồi Nghĩa xắt ra để chiên nha. Nghĩa nghĩ là cần nhiều khoai lắm, nên gọt tới 2-3 củ lận, nhưng mà cuối cùng thì chỉ cần có 1 củ thôi là đủ dư để làm rồi. Kế đến thì Nghĩa sẽ đổ bột và ít nước vô để trộn với khoai lang, hoặc mọi người có thể khuấy bột với nước rồi trộn khoai lang sau cũng được. Bột thì nó đã nêm sẵn gia vị rồi, cho nên Nghĩa cũng không có thêm gia vị gì hết á. Cuối cùng là mình sẽ cho mấy con tép mà đã rửa sạch rồi nè vào trộn đều, rồi sau đó mình sẽ để cho bột nó nghỉ khoảng chừng 10 phút. Thì trong thời gian chờ đó mình muốn làm gì cũng được. Trong thời gian mà chờ bột nghỉ đó, thì Nghĩa tranh thủ đi chạy ra vườn hái một ít cải xà lách để lát nữa ăn với tôm chiên. Wow, nhìn khu vườn của Nghĩa kìa, lúc này thật là tươi mát nha, xanh bạc ngàn luôn nha. Bây giờ thì Nghĩa sẽ bắt đầu chiên tôm với khoai lang, các bạn theo dõi nha. Và đây, mọi thứ đã sẵn sàng rồi. Bây giờ thì chỉ cần dọn ra, trang trí và ăn thôi. Nhìn mấy món ăn mình nấu vàng mùi thơm quá trời là thơm, mà bụng tôi nó kêu nhanh đi, đói quá trời đói rồi. Ăn cơm thôi, mà mọi người ăn cơm với Nghĩa nha. Bữa ăn này Nghĩa mất khoảng 3 tiếng rưỡi để nấu mới xong đó. Nghĩa tính nấu để cho mấy đứa trong nhà nó ăn chung. Rốt cuộc giờ lên gõ cửa đứa nào cũng đi hết trơn rồi, không có nào ở nhà hết trơn, giờ Nghĩa ăn một mình. Hôm nay thì có rất là nhiều đồ ăn. Món đầu tiên đó chính là món tôm rim cay. Trong đây có tôm nè, ớt nè, hành tây nè và một số gia vị. Thì cái món ăn này Nghĩa tưởng tượng ra là nó sẽ có vị mặn ngọt chua cay. Không có chua nhé. Chỉ có mặn, cay, ngọt thôi. Và hơi béo béo nữa. Một chút xíu kiểm tra coi nó đúng vậy không. Còn món này là món cơm chiên. Không phải biết cái cơm chiên Dương Châu không nữa, mà nói chung là cơm chiên. Có trứng, có chả lụa, có đậu Hà Lan và cái gì? Cà rốt. Còn đây là món canh hầm dừa, gồm có bí rợ và khoai lang. Bí rợ và khoai lang là do Nghĩa trồng nhé. Còn món này
Hai, các bạn biết là gì không? Tôm chiên bột đó mọi người. Thật ra không phải tôm đâu, nghĩa là tép cái đúng, tép xong á, tép xong rồi cái nghĩa là làm với lại khoai lang và bột chiên giòn đó, xong rồi đem chiên đó, nhìn có hấp dẫn ha. Còn ở đây là cải salad cũng trồng từ vườn của nhà con Nghĩa luôn, có cái salad màu hơi đỏ đỏ tía nè, xong rồi cái xanh nè, rồi cái này hơi đỏ đỏ xanh xanh nè, đấy, nhìn cũng đẹp ha. Còn đây là nước chấm, nước mắm ngon, ớt, tỏi, đường, giấm. Còn đây là hành lá, không biết để làm gì. Ok, rồi bây giờ thì Nghĩa sẽ thử mỗi cái miếng coi xem nó như thế nào. Đầu tiên sẽ là món gì trước đây? Món tôm đây. Thường tôm thì người ta phải lột vỏ ra này kia nọ rồi mới trình bày lên cho nó đẹp đúng không? Nhưng mà Nghĩa thì Nghĩa làm theo đúng theo kiểu của miền Tây Nam Bộ thôi. Tôm thì người ta sẽ mần sạch, xong rồi cắt bỏ đầu, bỏ mấy cái chân, xong rồi người ta sẽ chế biến thôi. Ngon, đúng theo tưởng tượng của Nghĩa. Mới đầu lại ăn có vị ngọt của tôm, hơi mặn mặn của muối, ngọt của đường nữa, rồi cuối cùng là có cái hậu cay của ớt vừa phải, không có bị quá cay. Cái này thì Nghĩa nghĩ là ăn với cơm thì rất là vừa đó. Còn món kế tiếp là cơm chiên. Cơm chiên này là Nghĩa học theo trên mạng đó. Nói chung là ăn cũng ngon, nhưng mà nãy Nghĩa có bỏ thêm một tí xíu cà ri trong đó cho nên có cái mùi cà ri. Cái này thì nó không có còn giống như kiểu là hương vị của món ăn Việt Nam hay là của Trung Quốc, mà nó là thành món ăn của Ấn Độ rồi mọi người. Nhưng mà nói chung là nhìn đây, nói chung là cũng ngon, ăn được. Tới món này, khoai lang và bí rợ, hầm dừa. Khoai lang thì nó dẻo mà nó có bột, nó nuốt muốn ngạn luôn á. Bí rợ thì Nghĩa đã nói nhiều lần rồi, cái nugget pumpkin này thì nó quá trời ngon này, không có còn ý kiến gì nữa đó. Nói chung đây là món ăn rất là ngon. Bây giờ thì sẽ tới món tôm chiên bột nha. Lấy nước chấm trước nè. Rồi. Món này thì phải dùng tay rồi. Sorry mọi người nha. Thường thường người Việt Nam mình ít khi dùng tay, nhưng mà Nghĩa phải dùng tay thôi. Tới ăn món này mới được. Ok. Nào. Đây, mọi người nhìn cho. Ngon chưa? Khoai lang nha, rất là giòn. Chấm cho đây một miếng. Rất là ngon luôn. Thêm tí rau. Quá ngon. Hiểu biết mọi người sao nha, nhưng mà đối với Nghĩa có nước mắm này, mắm ớt nè, ăn cơm với rau thì cũng được nữa. Không biết nữa, cái vị đó Nghĩa thích lắm. Còn cái món tôm chiên bột này thì tại vì mình chiên ngập dầu đó, cho nên nó Nghĩa có cảm giác là bên trong nó hơi bị nhiều dầu quá. Nói chung ăn cũng ngon, cũng giòn, có vị ngọt của thịt tôm, rồi có cái vị bùi bùi của khoai nữa. Nói chung là mọi thứ đều ngon. Ăn cái món này nó giống như ăn bánh xèo vậy mọi người. Thay vì bánh xèo thì nó có cái mùi của cà ri, nó có mùi của nghệ,
Còn cái này thì nó cũng có tôm, nó cũng giòn giòn, nó cũng có cái vị của dầu đó, nó có khoai lang trong đây, nói chung ăn cũng ngon mọi người. Về hình thức thì không được đẹp lắm, phải như khoai lang có nghĩa mà nó màu cam chiên cho nhìn đẹp lắm, còn này nó màu hơi tím tím cho nên nhìn hơi mét mét, không được đẹp lắm. Xong, tiết mục review món ăn cho mình tự nấu đến đây là hết. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi chương trình. Video ngày hôm nay đến đây là hết. Nếu mọi người thấy hay, vui lòng bấm like và subscribe kênh của Nghĩa nha, để Nghĩa có thêm nhiều động lực ra các video mới. Nghĩa cảm ơn mọi người rất là nhiều. Chúc mọi người nhiều sức khỏe và an yên.